Anh em muốn trải qua đêm Halloween và nhấm nháp nỗi sợ trong cô đơn, hay muốn rủ thêm đồng đội để cùng tham gia với những thế giới đậm màu kinh dị, cùng nhau mất ngủ? Vậy thì phải tải ngay những tựa game PC kinh dị mà Sap Game giới thiệu đến anh em hôm nay. Tất cả đều là những tựa game mới ra mắt và được cộng đồng game thủ trên Steam đánh giá rất cao. Ok, game là dễ, hãy để tôi giới thiệu game cho anh em. Còn hay dở như thế nào thì tùy anh em cảm nhận nha. Giờ thì bắt đầu video thế nào. Đã nói đến cùng nhau mất ngủ thì cái tên đầu tiên phải nhắc tới đó chính là The Outlast Trial. Đây chính là phần thứ 3 của series game kinh dị nổi tiếng Outlast. Đầu tiên phải nói rằng phần 3 này khá thú vị khi anh em sẽ không phải cô đơn, một mình, đơn thương độc mã trải nghiệm sự sợ hãi, mà thay vào đó là tính năng co-op cho phép 2, 3, thậm chí là 4 người chơi cùng nhau trải nghiệm nỗi ám ảnh kinh hoàng. Ok, gọi ngay mấy ông cùng đam mê thôi. Game nó lấy bối cảnh thời chiến tranh lạnh, anh em sẽ vào vai một bệnh nhân tâm thần đã tìm cách trốn thoát khỏi trung tâm nghiên cứu. Về đồ họa phải nói là chất hơn nước cất, mọi thứ đều được phác họa và thiết kế cực kỳ hoàn hảo. Bên cạnh đó, dàn âm thanh cực kỳ sống động, vừa chơi vừa ho hét là có thật. The Outlast Trial chắc chắn sẽ là một sự lựa chọn mà bất cứ fan hâm mộ nào của dòng game kinh dị cũng không nên bỏ qua. Tiếp theo là tựa game đại chiến với ma nữ 7 ngày 7 đêm trong nhà hoang với cái tên Seven Night Ghosts. Nếu anh em đã chán thể loại game nhà ma phải liên tục chạy trốn thì Seven Night Ghosts là một làn gió mới đáng để thử. Game sở hữu góc nhìn thứ nhất vô cùng chân thực khi anh em sẽ sống cùng một cô nàng ma xinh đẹp. Mấy ông cứ từ từ bỏ cái tay ra khỏi quần ngay. Seven Night Ghosts bắt đầu vào một buổi tối không giống với mọi ngày. Vì vấn đề công việc, anh em buộc phải chuyển đến sống tại ký túc xá của công ty trong vòng 7 ngày. Mọi chuyện đều bình thường cho đến khi anh em nhận được một tin nhắn khác từ Sato với rất nhiều lời nhắn và dòng chữ cuối cùng: chào mừng, đã đến với ký túc xá bị ma ám. Mày sẽ là cư dân cuối cùng ở nơi này. Thằng chó, mày lừa bố mày. Và như đã nói, con ma này sẽ không truy đuổi, không giết anh em mà thường xuyên lấy trộm đồ ăn và giấu đi. Ngoài nàng ma cùng sống thì còn có những bóng ma lờ mờ khác. Anh em sẽ phải trốn thoát khỏi những bóng ma đó. Đôi khi có bị tấn công bất ngờ và anh em đừng có chạy, cứ bình tĩnh ngồi xuống nói chuyện chân thành với họ để vượt qua 7 ngày trong hòa bình nha. Một điểm cộng lớn là dung lượng game khá nhẹ, anh em có thể chơi với những con máy củi cũng vẫn ok. Tiếp theo là cái tên Welcome to Kowloon, tựa game kinh dị indie đậm chất Hồng Kông khiến cho người chơi dựng tóc gáy ngay từ đầu tới cuối. Anh em sẽ vào vai một thanh niên vừa nghèo lại còn mắc cái eo giống tôi á, đang tìm thuê nhà giá rẻ và gặp gỡ những cư dân đang sống ở nơi đây. Mới đầu thì trông họ cũng khá là bình thường, nhưng mỗi bước ở trong căn nhà sập xệ đều dẫn đến một bí ẩn cần được khám phá. Những con hẻm ngoằn nghèo chật chội, ẩm thấp và cứ thoát ẩn thoát hiện đằng sau ánh đèn cũ, tạo nên một khung cảnh giận gáy. Nói chung thì có bao nhiêu da gà, da vịt thì hãy cứ để cho nó bung lụa hết đi. Tôi thề với anh em là cái sự ma mị, rung rợn của con game này không hề kém thần trùng tí nào. Welcome to Kowloon có nên đồ họa 3D đẹp mắt và âm thanh sống động. Dù chỉ là một tựa game indie nhưng tạo hình của nhân vật, môi trường xung quanh và những chi tiết nhỏ nhất như những dây phơi quần áo cũng rất được chú trọng. Tuy nhiên thì điểm trừ của game có thể kể đến nhưng không thể lựa chọn điều chỉnh đồ họa một cách chi tiết mà chỉ có thể chọn ở mức cao hoặc thấp mà thôi. Góc nhìn thứ nhất của game thường xuyên bị rung lắc, anh em tiền đình yếu có thể không nên chơi để tránh bị chóng mặt quá mức nha. Tiếp tục là Separate Way. Đây là phần chơi mở rộng cho phần cốt truyện của Resident Evil 4 Remake. Phần chơi này diễn ra song song với câu chuyện của Leon Kennedy khi tìm kiếm con gái của tổng thống trong ngôi làng xa xôi ở Tây Ban Nha. Trong game, anh em sẽ được vào vai Ada Wong, một điệp viên bí mật và theo chân cô trong suốt hành trình. Điểm đáng chú ý của Separate Way không chỉ là một bản cập nhật đơn giản của nội dung cũ, mà nó còn có những tình tiết mới và sự phát triển đầy logic trong nhân vật Ada Wong. Các màn chơi được thiết kế vô cùng tài tình để ép game thủ phải đi theo hướng hành động lén lút, và tất nhiên rồi, phần kinh dị của game sẽ được đẩy lên cao trào hơn. Game sở hữu nền đồ họa và âm thanh cực kỳ ấn tượng. Những nét vẽ chi tiết và rõ nét cùng với màu sắc sống động đã khiến cho không khí kinh dị trở nên thật hơn bao giờ hết. Nếu là một fan của Resident Evil 4 thì anh em đừng nên bỏ qua phần DLC Separate Ways này nha. Ai cũng có tuổi thơ và ai cũng biết câu chuyện cổ tích công chúa bị bắt cóc và nhốt ở trong ngục tối. Một anh hùng dũng cảm xuất hiện để cứu cô và đánh bại bất cứ kẻ ác nào đang giam giữ cô. Oh no, với Slay the Princess lại không hề đơn giản như vậy. Điều gì sẽ xảy ra nếu Bạch Tuyết không phải đi lạc mà là cố tình đến nhà của bảy chú lùn? Và cái kết sẽ ra sao khi chính công chúa mới là trùm cuối đứng sau tất cả mọi việc? Trong Slay the Princess, anh em sẽ vào vai một anh hùng dũng cảm, nhưng nhiệm vụ của anh em đã được cử đi giết công chúa nhằm ngăn chặn ngày tận thế. Anh em có nghĩ mình làm được điều đó không? Nàng công chúa xinh đẹp, quyến rũ và hứa hẹn cho bạn cả thế giới. Đừng tin, nó là lời nói dối đấy. Bởi vì chỉ cần anh em tỏ ra tin tưởng thì đó chính là ngày giỗ của mấy ông đấy. Nhìn chung thì lối chơi của game khá mới lạ, kinh dị, hẹn hò, giải đố đều đủ cả. Nếu muốn thử bản lĩnh thì anh em nên tải game nha. Và tiếp theo là một tựa game kinh dị tâm lý kết hợp phiêu lưu giải đố sinh tồn, Fear to Phantom Ironbike Lookout. Trong game, anh em sẽ vào vai Jack Nelson, nhân viên cứu hỏa 24 tuổi vừa chuyển đến nơi công tác mới. Khi đã ổn định chỗ ở,
Jack không thể thoát ra được cái cảm giác có điều gì đó không ổn ở quanh đây, và mơ hồ nhận ra những sự kiện lạ lùng đang xảy ra ở công viên bang Ironback. Nhiệm vụ của anh em là khám phá vùng đất này, đưa ra những lựa chọn hợp lý để có thể sinh tồn bằng mọi cách. Gameplay của Ironback Lookout vẫn trung thành với phong cách mô phỏng đi bộ và lối kể chuyện góc nhìn thứ nhất, kết hợp với khám phá, lái xe và hội thoại. Theo như nhiều anh em game thủ đánh giá thì lối chơi của phần 4 này chi tiết và có phần nhỉnh hơn 3 phần trước đó. Hơn nữa, game cũng sở hữu nền đồ họa khá đẹp với môi trường khí quyển và hình ảnh rất thực tế. Tuy nhiên, màu sắc, bầu trời trong game luôn mang vẻ u ám, sẽ khiến cho anh em không thể phân biệt được thời gian là ngày hay đêm. Và nếu yêu thích thể loại game vừa phiêu lưu giải đố, vừa sinh tồn thì đây là sự lựa chọn rất đáng để cân nhắc. Cái tên tiếp theo là Remnant 2. Đây là tựa game thuộc thể loại Soul-like kinh dị, bắn súng, nhập vai, phiêu lưu, đối kháng, khám phá và ẩn chứa nhiều bí mật. Game ra mắt vào cuối tháng 7 vừa rồi trên toàn cầu và nhanh chóng chiếm lĩnh vị trí top trending trên nền tảng Steam với số lượng người chơi ở giờ cao điểm lên tới hơn 82.000, một con số thực sự khủng khiếp. Phải nói rằng Remnant 2 áo chỉnh hoàn toàn so với các tựa game mới ra mắt gần đây như Punch Club 2, Fast Forward, Gunsmith Simulator hay Lakeburg Legacy. Trong phần review của Steam, anh em game thủ có đánh giá Remnant 2 rất cao, gần tới hơn 81% trong tổng số hơn 1.800 người cho rằng game hay và đáng để trải nghiệm. Và hiện tại thì con số này vẫn đang tăng lên theo từng ngày. Về cốt truyện, Remnant 2 đã kể nốt những gì còn lại đang dang dở ở phần 1. Vẫn là bối cảnh trái đất hậu tận thế. Ở đây, anh em sẽ phải chiến đấu chống lại bè lũ xâm lăng mang tên Root. Trong game, anh em có thể lựa chọn tham gia chiến đấu một mình hoặc tổ đội với 2 người chơi khác trong các màn chơi được tái kết cấu liên tục, từ việc thay đổi địa điểm, chủng loại kẻ địch, vũ khí cho đến chùm của màn chơi. Remnant 2 là một sự lựa chọn lý tưởng dành cho những fan hâm mộ của game bắn súng và khám phá những bí ẩn giận người ở trong game. Tiếp tục là tựa game Rip Out. Đây là một game FPS kinh dị. Trong game, anh em sẽ tham gia chiến đấu tự do trên những con tàu vô chủ được tạo ngẫu nhiên, chứa đầy sinh vật đột biến có khả năng thay đổi cấu trúc cơ thể của chúng. Ở chế độ PvE, hợp tác cùng với đồng đội, anh em sẽ cùng với 3 người chơi khác vừa khám phá vừa tiêu diệt những quái vật ngoài hành tinh gớm ghiếc. Và đây cũng là chế độ anh em nên chơi để có thể sống sót trước những nỗi kinh hoàng sẽ xảy ra tiếp theo mà không thể dự báo trước. Ngoài ra, anh em cũng sẽ có một người bạn đồng hành tên là Pet Gun. Nó như một vũ khí sống đắc lực hỗ trợ chiến đấu. Có thể coi đây là sự bổ sung độc đáo cho kho vũ khí. Nếu thích dòng game bắn súng kinh dị cùng đồng đội kiểu Hunt Showdown hay Scorn thì hãy thử sức cùng với Rip Out nha. Cái tên tiếp theo là Lord of the Fallen. Tựa game được xem là phần kế thừa, đồng thời cũng là reboot của Lord of the Fallen phát hành năm 2014. Trong game có 2 thế giới song song là Axiom dành cho người sống và Umbral dành cho người chết. Anh em tưởng tượng giống như mô hình trần gian và địa ngục với các hệ thống quái cũng như báu vật khác nhau. Điểm thú vị chính là việc đi qua lại giữa hai thế giới, anh em sẽ sở hữu một chiếc lồng đèn đặc biệt gọi là Umbral Lamp. Về đồ họa của Lord of the Fallen trông khá là tương đồng với Elden Ring khi thể hiện một thế giới kiến trúc trung cổ, gam màu vàng vọt vào ban ngày và xanh tối ở những nơi thiếu sáng. Phong cách chiến đấu của game theo kiểu Soul với quái cực mạnh và chùm có những bộ chiêu thức riêng mà anh em phải bỏ thời gian để mày mò làm quen. Đặc biệt Lord of the Fallen, anh em có thể chơi một mình hoặc rủ thêm đồng đội cùng chiến thông qua chế độ cộng tác. Và hơn hết, chế độ cộng tác của game sẽ không bị gián đoạn trong suốt quá trình chơi. Một tựa game khá là lý tưởng cho đêm Halloween chưa nhở, anh em tham khảo nha. Và cuối cùng là tựa game hành động kinh dị Soul-like thế giới mở với góc nhìn thứ ba, được lấy cảm hứng từ câu chuyện cổ tích Pinocchio với cái tên Lies of P. Game sở hữu câu chuyện cực kỳ hấp dẫn, gợi nhớ tới những gì mà Elden Ring hay Bloodborne đã từng thể hiện. Lấy bối cảnh ở Kart, một thành phố giả tưởng đen tối, Lies of P mang tới một đồ họa cực kỳ bắt mắt và đưa anh em theo chân Pinocchio. Thế nhưng không giống như trong nguyên tác, Pinocchio không chỉ đơn giản là một con rối máy móc. Thay vào đó, nó là một chiến binh với nhiệm vụ chiến đấu với những quái vật khổng lồ trên hành trình khám phá bí mật của thành phố Kart. Đồ họa của game được xây dựng trên nền tảng Unreal Engine 4 với thành phố Kart tăm tối, nguy hiểm với hàng tá con rối có hình dạng dị hợm, tán tạ, lang thang khắp nơi. Môi trường xung quanh là những tòa nhà kết hợp giữa phong cách steampunk cùng lối kiến trúc Gothic đặc trưng. Với bản PC dung lượng khá cao lên tới 50GB. Ok, và vừa rồi là 10 tựa game PC kinh dị cực phù hợp cho những anh em yêu thích thể loại game đang siêu hot này. Cùng với không khí ma mị của đêm Halloween thì đây chắc chắn sẽ là những cái tên không thể bỏ qua. Game hay, anh em ủng hộ sub game một like, một subscribe nha. Chúc anh em chơi game vui vẻ.